Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh Wendy Kim. Như các bạn cũng đã biết là với những cái phần áo để khi mặc vào dễ dàng thì phần cổ áo nếu như mà không phải là vải co giãn thì các bạn sẽ buộc phải làm một là phần dây kéo, hai là các bạn sẽ làm phần cài cúc. Ngoài ra thì mình cũng có một số kỹ thuật để làm những cái đường xẻ cổ áo để khi mình mặc vào sẽ dễ dàng hơn. Thì dạng đường xẻ cổ áo này có rất là nhiều kỹ thuật, thì mình có chia thành hai loại. Loại thứ nhất là các loại đường xẻ mà không có trụ, thì mình đã có một cái video hướng dẫn riêng rồi, các bạn có thể xem lại ở video hướng dẫn may một số loại đường xẻ cổ áo ở phần 1 là đường xẻ không trụ. Và như mình đã hứa thì mình sẽ tiếp tục làm phần 2 là những cái đường xẻ mà có trụ nha. Ở đây kỹ thuật đầu tiên là mình hướng dẫn các bạn cách đường xẻ có một trụ nha. Đây là phần đường chính giữa của áo nha. Thì phần này mình sẽ làm phần đường xẻ ra, thì tùy theo các bạn muốn có phần đường xẻ bao nhiêu nha. Ví dụ là mình sẽ xẻ tới đây thì các bạn sẽ cần chuẩn bị 2 mảnh vải. Một phần này là phần trụ áo, thì tùy theo các bạn muốn có phần trụ bao nhiêu nha. Ví dụ của mình là trụ là mình làm 2 cm thì các bạn sẽ gấp đôi lên là 4 cm và chừa từ 0,5 đến 1 cm đường may nha. Sau đó mình sẽ gấp đôi lại như thế này để may vào đây. Và phần thứ hai sẽ là một phần miếng lót. Thì miếng lót này các bạn có thể tùy chỉnh nha, khoảng từ 2-3 cm gì cũng được, tùy các bạn nha. Độ dài của hai phần này thì sẽ có dài qua cái phần mà mình định xẻ nha. Với phần miếng vải mà mình sẽ làm phần trụ thì các bạn sẽ gấp đôi lại như thế này, sau đó đặt sát vào phần đường kẻ này nha. Sau đó mình sẽ may một đường chữ V như thế này. Điểm cuối cùng sẽ là ngay phần giao điểm này nha. Còn miếng thứ hai mà mình để làm miếng lót thì các bạn sẽ quay mặt phải vào phía trong và cũng đặt sát phần mép như thế này. Sau đó mình cũng sẽ may một đường hơi chéo chữ V như thế này. Với phần cuối là điểm mà mình sẽ giữ phần xẻ nha. Bây giờ mình sẽ đi may hai đường này nha. Mình sẽ bắt đầu may bằng phần mình làm trụ nha. Khi may tới điểm này các bạn có thể lại mũi ở đây. Sau đó mình cũng đặt miếng này lên và may luôn nha. Sau khi may xong ở phần mặt phải như thế này thì khi các bạn lật phần mặt trái lên, ta sẽ có một cái hình chữ V như thế này. Bây giờ các bạn sẽ dùng kéo để cắt phần đường chính giữa nha. Các bạn sẽ cắt sát phần mũi chữ V này. Như thế này ạ. Sau đó các bạn sẽ lật mặt phần miếng đáp này ra và may một đường mí ở đây. Sau khi may xong một đường mí ở phía bên phần miếng đáp thì các bạn sẽ gấp vào trong. Còn miếng bên phần trụ này các bạn cũng sẽ nhét vào phía trong như thế này. Chỉnh cho hai phần này là trùng với nhau. Sau đó các bạn sẽ may một đường ở cố định phần trụ với lại phần đáp lại nha. Đây là thành phẩm sau khi may xong. Mình đã gọt bớt phần thừa ở phía trên này đi nha. Đây, mình sẽ được một phần trụ ở phía trong như thế này. Bên này chỉ là phần miếng đáp thôi. Đó, như thế này. Và đây là phần mặt trái ở phía trong. Sau đó các bạn sẽ đi viền cho phần cổ. Và ở phần trụ này các bạn có thể làm một phần khuy ở đây để cố định. Ưu điểm của mẫu này là may khá là đơn giản,
và dễ cho các bạn mới bắt đầu. Và nhược điểm là các bạn chỉ nên may với những cái vải mà không bị tưa vải, như là vải thun cô tông hoặc là những vải nỉ dạ chẳng hạn. Tại vì cái đường may này rất là nhỏ. Nếu như các bạn may bằng vải dễ bị tưa thì khi các bạn may sát mí như thế này nó rất là dễ bị rách ra nha. Và còn một lưu ý nữa là phần cổ, các bạn có để ý là lúc nãy mình may á thì nó sẽ tạo một hình chữ V. Thì nếu các bạn không trừ đi phần này khi các bạn vẽ rập thì khi các bạn may lại nó sẽ thiếu hụt phần cổ này nha. Đây, mình đã xong một kiểu đầu tiên như thế này. Kiểu mổ trụ thứ hai mà mình sẽ giới thiệu trong video ngày hôm nay là một kiểu mổ trụ khá là thông dụng, là phần sẽ có 2 trụ. Thì đây, thứ nhất là phần áo với đường chính giữa như thế này. Thì tùy theo các bạn muốn làm phần xẻ trụ này có bao nhiêu. Ví dụ ở đây mình làm xẻ là 2cm, tức là phần trụ sau khi thành phẩm là 2cm. Thì các bạn sẽ từ đường chính giữa này các bạn chia đôi ra, mỗi bên là 1cm nha. Còn nếu các bạn làm phần trụ là 3cm thì các bạn cũng chia đôi ra, mỗi bên là 1,5cm. Sau đó các bạn kẻ hai đường. Sau đó tùy theo các bạn muốn có phần trụ mổ tới phần nào. Ví dụ ở đây là mình sẽ tới đây nha. Các bạn nhớ kẻ cho thật là thẳng nha. Sau đó các bạn sẽ chuẩn bị 2 miếng vải để làm phần trụ. Thì chiều dài của phần miếng vải này sẽ dài hơn với phần mà mình định làm trụ ở đây nha. Còn chiều ngang vì mình sẽ làm phần trụ là 2cm thì các bạn sẽ nhân đôi lên là 4cm và cộng thêm 2cm đường may là 6cm. Còn nếu các bạn làm phần trụ là 3cm thì tương tự các bạn sẽ làm 3 x 2 là 6 cộng với 2cm đường may là 8cm nha. Đây, như thế này. Và khá nhiều bạn nói là chị ơi sao mà em mổ trụ hoài không có được đẹp. Thì một bí quyết rất là đơn giản là mình sẽ sử dụng keo. Ở đây mình dùng là keo giấy mỏng nha. Thì mình sẽ cắt 3 miếng keo. 2 miếng keo là để mình sẽ ủi vào với phần miếng đáp, và một phần miếng keo là mình sẽ ủi vào phần mặt trái của phần thân áo nha. Đây, các bạn sẽ ủi vào đây nha. Bây giờ mình sẽ đi ủi phần keo vào 2 miếng đáp và phần này nha. Đây, sau khi mình đã ủi một miếng keo vào phần mặt trong của phần thân áo như thế này, và 2 phần miếng đáp này mình cũng đã ủi phần keo vào, thì tiếp theo các bạn sẽ gấp đôi phần miếng đáp này. Các bạn gấp luôn ở hai bên nha. Sau đó tiếp tục các bạn sẽ đi ủi cho phần mép này thiệt là thẳng. Và mình sẽ đi vắt sổ đường chung quanh này luôn nha, với những cái vải mà bị tưa. Sau khi đã ủi gấp đôi lại và vắt sổ như thế này, tiếp theo các bạn sẽ đặt phần miếng đáp với phần không vắt sổ vào phía trong như thế này. Đặt sát phần đường kẻ. Đặt sao mà các bạn vẫn nhìn thấy cái đường kẻ ở trên phần vải nha. Sau đó các bạn sẽ kẻ ra đây. Và các bạn sẽ làm ở đây là 2cm. Đó, các bạn sẽ kẻ như thế này. Tương tự các bạn cũng đặt phần miếng đáp bên này vô. Sau đó các bạn sẽ đặt
ngược lại, tức là phần vắt sổ là nằm chính giữa và phần mép này nằm phía ngoài như thế này. Sao cho đường phía ngang là trùng nhau, đường dọc cũng là trùng nhau, và các bạn sẽ may từ trên này xuống tới điểm chính giữa này nha, tới cái giao điểm của hai đường chéo này. Tương tự với phía bên này nha. Đây, các bạn sẽ may tới đây nha. Nhớ lại mũi ở đây nha các bạn. Các bạn nhớ đặt mũi kim ở chính giữa cái đường giao điểm này nha. Và canh cho thật thẳng sao cho đường mình vẽ này nó sẽ trùng với cái đường vẽ chính dưới này nha. Bây giờ mình bắt đầu may nha. Tương tự với phía bên này luôn. Đây, sau khi các bạn may xong như thế này ở mặt phải thì các bạn sẽ lật mặt trái ra, so xem hai mũi kim hai bên nó đã trùng nhau chưa. Các bạn cũng kẻ lại đường trục chính giữa nha. Sau đó mình sẽ dùng kéo cắt theo đường thẳng này tới cái mũi tam giác này. Sau đó các bạn sẽ cắt chéo qua hai bên. Khi cắt các bạn nhớ lưu ý là mình cắt đúng cái góc nhọn này nha. Đây, các bạn sẽ cắt ra như thế này. Sau đó các bạn sẽ đẩy phần nẹp vào phía trong. Sau khi các bạn để hết vào phía trong như thế này, kiểm tra kỹ lại là hai góc bên này nó đã bằng nhau chưa nha. Sau đó các bạn sẽ lật lên, vuốt cho thật phẳng và may cố định cái đường lưỡi gà này lại nha. Lúc này khi may cái đường này khá là quan trọng để quyết định là cái phần nẹp của mình có đẹp hay không. Thì các bạn nhớ may cho thật chính xác nha. Và mình nên dùng mũi chỉ nhỏ thôi để mình may cái đường nhỏ này cho đẹp nha. Và nhớ chỉnh cho hai mép này là khít với nhau như thế này. Khi may các bạn sẽ lại mũi nha. Đây, sau khi mình đã may xong phần lưỡi gà này và mình cũng đã ủi cho cái góc này được phẳng ra như thế này. Đây, thành quả sau khi may xong, góc này là góc vuông, không bị cộm, không bị thừa chỗ này, và hai đường trụ là khít nhau như thế này là mình đã đạt yêu cầu rồi nha. Các bạn cũng có thể may thêm một đường mí ở trên nếu thích, còn mình thì không thích có cái đường mí này nên mình để nguyên như vậy cũng được nha. Mặt trái ở phía trong, mặt phải. Sau đó thì mình sẽ may cổ hoặc là may viền ở đây, và có thể làm nút ở đây nữa nha. Kiểu xẻ thứ ba vẫn là dạng kiểu xẻ có trụ và vẫn là phần có hai trụ nha. Nhưng mà hai trụ này sẽ không chồng lên nhau mà sẽ cách ra. Ví dụ ở đây mình sẽ làm phần trụ ở đây là 3 cm thì mình sẽ lấy mỗi bên là 1.5 cm nha.
khi hai phần trụ này, mỗi trụ sẽ là một nửa ở đây, tức là mỗi trụ sẽ là 1.5 cm, thì các bạn sẽ cần nhân đôi lên để mình gấp đôi, là 1.5 nhân 2 là 3 cm, cộng với 2 cm đường may là 5 cm. Đây, chiều ngang mỗi phần là 5 cm và chiều dài thì sẽ dài hơn phần mình sẽ mỗi trụ ở đây nha. Và tương tự là muốn cho đẹp thì các bạn cũng sẽ dùng keo giấy mỏng để ép nha. Hai phần keo cho hai phần trụ và một phần mình sẽ ủi lên phần thân áo ở phía trong nha. Sau đó tương tự như là phần cổ trụ mà hai nẹp sát nhau thì mình cũng sẽ đi gấp đôi phần miếng trụ lại, ủi cho phần mép này thật là thẳng. Sau đó mình sẽ đi vắt sổ phần mép phía ngoài mình không ủi này nha. Các bạn làm tương tự hai bên. Sau đó các bạn sẽ đặt một miếng trụ như thế này, sao cho sát với lại đường chính giữa này nha. Và mình sẽ đo là 1.5 cm. Tương tự phía bên này cũng vậy. Sau đó các bạn sẽ đặt ngược hai miếng lên lại với nhau, tức là miếng bên trái thì mình sẽ đặt qua phía bên phải và miếng bên phải mình đặt ngược qua phía bên trái. Và tương tự như là phần trụ trước, các bạn cũng sẽ may đường thẳng tới cái phần giao điểm này và lại mũi ở đây. Khi may xong như thế này, tương tự như là phần trước, các bạn cũng sẽ đi cắt đường chính giữa, và tới đoạn này thì các bạn sẽ cắt phần mép này là 1 cm và cắt hình tam giác qua hai bên. Các bạn nhớ lật phần mép này lên để cắt cho sát phần này nha. Sau đó tương tự các bạn cũng nhét hai phần này vào phía trong. Sau đó các bạn cũng lật lên và may cố định cái đường lưỡi gà này lại. Nhớ chỉnh cho hai mép này là sát nhau nha. Khi may các bạn sẽ đẩy hai phần mép này là khít nhau như thế này. Và may một đường thật thẳng ở đây nha. Đây, thành phẩm sau khi may xong sẽ như thế này. Hai góc phía bên này là góc vuông, hai phần mép phải là khít nhau như thế này, và đường sẽ là cân đối, là mình đã đạt yêu cầu rồi nha. Cũng rất là đơn giản phải không nào? Sau đó các bạn có thể may cổ áo hoặc là đi viền phần cổ này, và có thể làm một phần cúc chồn qua đây nếu các bạn thích nha. Như vậy là mình vừa hướng dẫn xong các bạn một số kỹ thuật với đường xẻ có trụ cho phần cổ áo. Chúc các bạn thành công. Thân chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video khác.